7 ngày làm một phim ngắn, liệu có được không ta? Ok, thì trước khi làm phim thì mình cần phải có ý tưởng ha. Mà để làm trong một tuần á, thì phim của mình cần phải đơn giản, nhanh, gọn, lẹ. Thì mình đã chuẩn bị hết kịch bản với lời thoại nhân vật rồi nè. Nhưng mà quan trọng nhất là phải có storyboard. Thì storyboard hiểu đơn giản là mình sẽ vẽ thử các phân cảnh ra giấy và xem cái bộ phim đó từ đầu đến cuối như thế nào. Thì mọi người vẽ storyboard bằng cái gì cũng được hết á. Còn tôi là tôi vẽ cái giấy này. Nói chung thì ở nhà tôi nằm lăn lóc thì cũng nhiều lắm, nên là mình ráng mình trưng dụng thôi. Từ thiết kế nhân vật tới vẽ phân cảnh là tôi vẽ ở trong này hết luôn á. Âm thanh mà các bạn đang được nghe thấy là được thu như thế này đây. Là nó được thu như thế này luôn á. Nói chung mình cũng thuộc hội con nhà nghèo, nên là mình chỉ có thể lấy điện thoại ra rồi cắm tai nghe vào và mình thu y chang như thế này. Thì sau khi mà thu xong mình sẽ có được một cái đoạn ghi âm. Mình cũng chuẩn bị hết sẵn các bản vẽ đã được đặt tên rồi. Và công việc bây giờ của mình là đem hết tất cả các file này bỏ vào trong CapCut và edit thôi. Thì edit cũng dễ mà đúng không? Nói chung thì tôi cũng phải thú thiệt một điều là tôi đã ngâm cái dự án này từ trước Tết. Lúc đó là tôi cũng đã hoàn thành được tầm 90-95% rồi nha. Nhưng mà sau đó thì không có sau đó nữa. Tới tận bây giờ thì tôi mới có thể hoàn thành được 5% còn lại. Nên là mới có được cái video này. Vậy thì bây giờ mời mọi người xem phim nha. Ngày xưa, xưa thật là xưa, ở một nơi chẳng có gì cả, thì tự nhiên có một cục gì đó sống ở đây. Nó không có tay chân, không có mũi miệng, nên người ta gọi nó là cục. Dù không có cơ thể nhưng nó vẫn mong được ăn và chơi như bạn bè. À quên, nó cũng không có bạn luôn. Bỗng nhiên, một cơn gió từ đâu bay đến. Cơn gió nói rằng ở các phía đông, tây, nam, bắc đều có một vị cao nhân có thể giúp nó thành người. Nghe thế, nó liền đuổi theo cơn gió hướng về phía bắc. Ở đó có một anh thợ rèn đang miệt mài đập đầu đe. Anh thợ quay sang, nhìn thấy nó bèn hỏi: vô đây chi? Em nghe nói chỗ này có cao nhân có thể giúp em trở thành người. Mà nhìn anh vậy thì chắc không phải rồi ha. Tao không phải cao nhân, nhưng tao giúp được. Tao là thợ rèn. Mày vô đây, tao rèn lại cái nết cho mày. Anh không phải vậy. Thôi em đi ha. Mày vô đây. Thôi vô. Sau một hồi nói chuyện, vì cái nết quá ư là dễ thương của mình, nó đã bị anh thợ bỏ vào lò nung một hồi tới lúc chín mùi. Anh hỏi: giờ mày muốn thành hình gì? Có tròn, tam giác, vuông nè. Tao hỏi vậy thôi chứ chọn hình nào là do tao quyết định. Ok. Anh thợ rèn tới rèn lui. Sau một lúc, từ cục giờ đây đã biến thành một hình tam giác có cái đầu bị hói, nên người ta gọi nó là đầu hói. Đầu hói tiếp tục di chuyển về phía đông. Cơn gió nói vị cao nhân thứ hai có thể giúp nó có được một thân hình và mái tóc hoàn hảo. Nơi mà cả hai hướng đến là một cái salon nhỏ. Ở đó có vài cô gái xinh đẹp đang vui cười tám chuyện. Bà chủ tiệm thấy đầu hói liền nói: chỗ chị hết mướn lao công rồi em ơi, em xin chỗ khác đi ha. Ủa chị,
em vô làm tóc. Hả? Vô làm tóc? Sau khi nghe đầu hói kể chuyện, bà chủ cũng do dự, đem cho đầu hói một cái đầm và một bộ tóc, thứ mà bà hàng đêm vẫn mang đi theo để gạ trai. Giờ đây, đầu hói đã biến thành gơ phố. Cơn gió lại tiếp tục dẫn lối cô về phía Tây. Ê, chưa có trả tiền. Trong cái ráng chiều của phía Tây nhộn nhịp, cô và cơn gió bắt gặp một chú họa sĩ đang cần mẫn vẽ ở một góc. Cô liền bắt chuyện và kể lại hành trình trở thành người của mình. Cơn gió cũng tiếp lời, nói rằng chú chính là vị cao nhân thứ ba. Chú làm gì mà biết? Cơn gió và cô gái vẫn quả quyết chú họa sĩ đang nắm giữ bí kíp trở thành người. Chết mẹ. Khi cả hai còn đang ngơ ngác thì đoàn quản lý đô thị đã tới. Chú họa sĩ cũng mau chóng dọn đồ rồi sủi lẹ. Ngay lúc ấy, do bất cẩn, chú đã làm một thùng màu rơi xuống đất, khiến nó bắn tùm lum lên người gơ phố. Giờ đây, gơ phố đã trở thành gơ phố có màu. Cơn gió bay về phương Nam, dẫn cô đến một ngôi làng kỳ lạ. Ngôi làng này là nơi những linh hồn vất vưởng trú ngụ. Ê, có nhỏ mới vô, sao nó bắt đụng hàng với tao? Đụng hàng với tao luôn. Mày cũng không trả tiền cho bà chủ tiệm đúng không? Với sức tàn phá của dư luận, cô đã bị đẩy đến một cái hố sâu, nơi những bản đạo nhái bị ruồng bỏ. Nằm trong bóng tối, cô chìm trong tuyệt vọng. Nỗi khao khát trở thành người giờ đây chỉ còn là một ký ức xa vời. Bỗng từ hư vô, cơn gió lại xuất hiện. Cơn gió nói với cô bí quyết cuối cùng để trở thành người. Đó chính là có một câu chuyện. Một câu chuyện giúp cho nhân vật có mục tiêu và ý nghĩa của riêng mình. Này dài quá nên người dẫn chuyện xin lướt qua. Đại khái là lúc sau, cô gái đã suy nghĩ ra được một câu chuyện cho thân thế của mình. Ngày xưa, có một cô tử thần tập sự. Dù là tử thần nhưng cô lại rất sợ người. Vì để trở thành một tử thần thật thụ, cô đã được sư phụ gửi đến nhân gian để tìm hiểu về loài người. Cơn gió nghe xong câu chuyện thấy thật là dở, nhưng chơi nữa chắc nhỏ buồn chết mất, nên thôi đành chấp nhận. Sau khi có được câu chuyện cho riêng mình, cô bắt đầu màn hóa thân. Rồi bây giờ biến hình nha. Ba la cà na xí muội hột nhãn hột mắt hột mắt. Một luồng sáng rực rỡ xuất hiện từ đáy hố, bao trùm lấy cô. Từ đông, tây, nam, bắc, các phép màu cùng hội tụ lại. Từng chút một, cơ thể cô dần nhẹ hơn nữa, nhẹ tới mức cô đã bay lên và trở thành một con người thật thù.